là mình một tay một lưng một cặp thì hai tay hai đứa rồi mình đi vợ làm lung tung đi làm lung tung cái cũng nhọc này bố thì tỷ thì mình hai tay hai con lên xe như này rồi bọn tân binh lấy đủ con số nhé.